lòng em quý em rung lúc ngàn bờ tre ru mát thấp thoáng trắng những cánh cò. Có không, con bự không mà thấy chụp dữ trời, cho em coi cái này hả. À, cái này chim mà không phải ốc cao không, còn con nào nữa không, dính con ốc cao. từ gom vô chở cho nó dồn vô gom. Ốc cao không bỏ quần luôn. Ba bốn người đè cái đống rơm đó đi. Cái đó chim nữa hả? Trời chim. Giờ hết chỗ giờ tới chim. Hai con ốc cao rồi. Kiếm thêm vài con nữa đi. Mấy con này nó lủi không à. Đi quơ rơm coi chừng nó lủi nữa. Mấy đống này coi có nè không ta. Rồi chắc hết rồi. Rồi được hai em. Chứ em chuột hả? Từ đấy, để xuống nha. Đấy, đẹp đó. Rồi